cánh đây, chuẩn bị tiếp xúc đường băng này. Xuống đến đường băng. Dương cánh lên để là hạ phanh. Đấy, mở ra để nó hãm đấy. Xuống đất an toàn. Thưa quý khách, may chúng ta vừa hạ cánh xuống sân bay Pleiku. Bây giờ là 12 giờ 40 phút với nhiệt độ bên ngoài là 24 độ C. Quý khách có lòng vẫn ngồi yên tại chỗ với dây an toàn đã cài chặt cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn đã tắt. Khi bằng hành lý, quý khách lưu ý tránh làm rơi và bỏ quên các hành lý bên trong. Thay mặt cho hãng không quốc gia Việt Nam, thành viên liên minh hàng không SkyTeam, cơ trưởng Sumida Saka và phi hành đoàn, xin chân thành cảm ơn quý khách đã bay cùng hàng không quốc gia Việt Nam và ước mong sẽ đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt. Ladies and gentlemen, we have another Pleiku Airport. It's now 12:40 p.m. local time. Outside temperature 24 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to complete stop and the farm outside speed alarm. When I'm handlocked, please take care ensure the content do not fall out. We apply with it on behalf of Vietnam Airlines, member SkyTeam Plan, Captain Sumida Saka, and all crew members would like to say goodbye to you. We look forward to meeting again soon. Thank you and goodbye. Thank you and goodbye. Bye bye.